chị thấy có một cái sự cộng tác của em với Chipu chẳng hạn. Em có bị ảnh hưởng bởi những cái lời mọi người chê Chipu hát không? Chưa kể đã khóc. Lưng trường giữa bao hạnh phúc mới, lừng lơ tình yêu cũ. Đây là Masu. Đây là Thùy Minh. Và chúng ta đang đến với Không Cay Không Về.